Chào quý vị và các bạn quay trở lại với kênh Thương Anh Chị Channel. Ngày càng trẻ đẹp sau khi ly hôn, Song Hye Kyo dù diện sau vẫn lấn át đàn em Suzy sau khi đụng hàng. Cùng một mẫu váy như Suzy lộ nhược điểm vóc dáng thì Song Hye Kyo lại trẻ trung phơi phới. Sau khi ly hôn, Song Hye Kyo cũng thường xuyên thay đổi hình ảnh, thử nghiệm hình tạo mới mẻ, make up cầu kỳ hơn. Thậm chí nếu nói Song Hye Kyo sau khi ly hôn ngày càng lồng lộn và trẻ trung phơi phới cũng không sai chút nào. Trong màn đụng hàng mới đây với Suzy, dù diện váy sau tình đầu quốc dân khá lâu nhưng Song Hye Kyo vẫn ghi điểm mặc phong cách, mặc đẹp phong cách. Trong loạt ảnh cách đây không lâu, Song Hye Kyo thử nghiệm với lối make up đính nhũ ấn tượng, uốn tóc xoăn cá tính. Cô diện nguyên bộ cánh màu tím ngọt ngào, thiết kế với phần bèo nhún trước ngực khiến vóc dáng của Song Hye Kyo trông khá mảnh mai. Được biết đây là trang phục đến từ thương hiệu Your Name Here. Suzy cũng từng diện nguyên bộ cánh này sau khi dự sự kiện cách đây khá lâu. Tuy nhiên phần váy bò khiến cô lộ nhược điểm vòng 2 không mấy thon thả. Cùng diện một thiết kế, dù diện sao như Suzy khá lâu nhưng Song Hye Kyo vẫn ghi điểm với hình ảnh cá tính và trẻ trung. Về phần tình đầu quốc dân, cô lại hơi mất điểm khi để lộ phần bụng mỡ. Đôi scandal màu xanh cũng không thực sự ăn nhập với set đồ này.